Mến chào các bạn, thiệt sự là từ trong tâm của tôi tôi rất tin tưởng là cái bài này sẽ giúp các bạn trở nên mạnh mẽ và tự tin hơn rất nhiều lần so với hiện tại bây giờ. Và thậm chí tôi có thể nói là bạn sẽ tự tin và mạnh mẽ hơn cả 100 lần Như cái tiêu đề mà tôi ghi tôi thật tâm tin là như vậy, chứ không phải là câu like các bạn đâu. Tin vô cùng Tại vì sao? Những cái mà tôi sẽ giới thiệu với các bạn trong ngày hôm nay nó không có trong sách, nó cũng không có từ những cái video, từ những kinh nghiệm của người này người kia, không có trong một cái bài báo nào mà tôi cóp về cho các bạn đâu. Nó là kinh nghiệm thực tế của tôi nó là cuộc đời tôi trải qua, và bởi vì thế tôi thiệt sự là vô cùng tự tin để mà giới thiệu nó với các bạn nha. Bây giờ tôi hỏi các bạn một câu nè, bạn có muốn bản lĩnh hơn trong cuộc sống này không? Thôi tôi trả lời luôn nha, có sống có. Ai sống trên đời này mà không muốn bản lĩnh hơn, đúng không? Hỏi tiếp một câu nữa, có muốn tự tin hơn không? Chắc là muốn chứ, vì thành công trong cuộc đời nó phải gắn với sự tự tin chứ không sao làm. Nhưng mà câu này mới khó nè. Bạn có biết cái điều gì mà nó kìm hãm các bạn, nó làm cho các bạn không bao giờ bản lĩnh và tự tin được như mình muốn không? Đó là nỗi sợ hãi đó các bạn. Từ việc lớn tới việc nhỏ, sợ hãi rồi thì làm được cơm cháo cái gì, đúng không? Và bài này nè sẽ giải quyết cái nỗi sợ hãi cho các bạn. Nỗi sợ hãi nó hại nhiều thứ lắm các bạn, mà không vượt qua được thì sao làm? Sao đạt được thứ mình muốn? Ví dụ bây giờ bạn đang đi làm thuê và bạn muốn chuyển công việc, bạn sợ không? Sợ chứ. Hoặc là bạn muốn tách ra kinh doanh riêng, muốn làm ông chủ, bà chủ, sợ không? Lại có một cái nỗi sợ khác. Hay là bây giờ mấy em nhỏ nhỏ thích một cô gái hay là một chàng trai nào đó, thì cái việc đơn giản là nói cho họ biết là bạn thích họ thì cũng sợ luôn đó. Và có một cái nỗi sợ thiên cổ, nỗi sợ ngàn năm là sợ ma thì vẫn sợ, đúng không? Đúng không? Và cuộc đời của chúng ta, các bạn thử nghĩ cái coi, nếu mà chúng ta giải quyết được nỗi sợ của mình, biến cái việc, một cái điều gì đó nó làm ảnh hưởng tâm lý của mình trở thành một cái điều mà mình không còn cảm thấy sợ hãi nữa, bạn nghĩ thử coi cuộc đời của các bạn sẽ gia tăng, sẽ cải tiến, sẽ thay đổi một cách khủng khiếp như thế nào. Ở bài này tôi sẽ chỉ cho các bạn một cái phương pháp 2 bước rất đơn giản, không đụng hàng ở đâu hết. Đơn giản mà nó rất độc đáo. Và tới thời điểm hiện tại tôi vẫn ứng dụng cái phương pháp 2 bước này cho mọi cái nỗi sợ hãi mới trong cuộc đời của mình, và tôi khẳng định là nó hiệu quả. Không nói nhiều, bây giờ mình vô coi coi cái phương pháp đó là gì ha. Nhớ kỹ nha, 2 bước rất đơn giản. Vô. Bây giờ sẽ quay trở lại với chủ đề chính, làm sao để cân hết tất cả những nỗi sợ trong cuộc sống. Tôi dùng cái chữ là mọi nỗi sợ luôn nha, thế mới kinh. Tại vì các bạn để ý đi, sợ cái gì đi chăng nữa thì nó cũng có những cái điểm chung chung, và tôi sẽ đánh liền vô cái điểm chung chung đó để nó giải quyết từ A đến Z luôn. Và yên tâm đi, cái cách này hiệu quả, vì tôi là chuột bạch mà. Tôi chưa bao giờ giới thiệu tới các bạn bất cứ thứ gì mà tôi làm không thành công. Nên các bạn không cô đơn. Các bạn làm cái bài này thì tôi là cái người đầu tiên đứng ở cái chiến tuyến của các bạn để đảm bảo là các bạn sẽ làm được. Với một cái yêu cầu làm ơn, xem 2 bước này một cách kỹ lưỡng và đừng tua nhanh. Quan điểm của tôi từ đầu tới giờ, mấy năm nay không bao giờ thay đổi. Thà đừng hiểu, còn hơn là hiểu bậy. Hiểu bậy nó nguy hiểm lắm. Hiểu bậy thì làm bậy, và ra kết quả nó còn sai ác nữa so với việc không làm. Đấy, nên chịu khó nha, năn nỉ. Coi cho nó kỹ giùm tôi một cái. Đó là cái điều thỉnh cầu duy nhất của tôi ha. Thôi, bây giờ chúng ta sẽ vô cái việc mà tiết lộ 2 cái bước rất quan trọng, rất dễ và rất bá đạo để các bạn có thể cân hết mọi nỗi sợ trong cuộc sống từ nhỏ cho tới lớn. Và để chi tiết, để người thật việc thật, để gần gũi, thì tôi sẽ lấy cái công thức 2 bước này áp dụng trên từng vấn đề cho các bạn thấy nó toàn cảnh nhất. Ví dụ đầu tiên tôi sẽ lấy ở trên những người sợ thất bại, những người rất muốn ra kinh doanh riêng nhưng sợ ơi là sợ, lỡ mình thất bại thì mình chết thì sao đó. Giải quyết nỗi sợ này như thế nào. Ví dụ thứ hai sẽ lấy cho những bạn muốn cua trai hay là cua gái, thích nhỏ đó, thích thằng đó, làm sao có đủ can đảm để nói đây. Và ví dụ thứ ba sẽ dành cho những ai sợ ma ha. Chương trình này tôi lấy đủ ví dụ hết để các bạn thấy thực ra chỉ cần tác động một thứ thôi, bằng 2 bước đơn giản thì tất cả sẽ nhỏ như con thỏ, sẽ tan biến như con kiến, sẽ đi luôn như con chuồn chuồn. Rồi ok, bây giờ sẽ là công thức 2 bước để cân hầu hết các nỗi sợ ở trong cái ví dụ đó là sợ thất bại.
Bây giờ các bạn tưởng tượng, các bạn là một người làm công lâu năm. Các bạn đã tích lũy được một số tiền, tôi cho khoảng 100 triệu chẳng hạn. Và bạn đã chán ngán cái công việc làm công rồi, chán lắm rồi. Giờ muốn nghỉ, muốn làm chủ, muốn tận hưởng cảm giác làm boss, làm sếp. Nhưng suốt bao nhiêu năm qua, rất sợ hãi, rất lo lắng và rất không đủ can đảm để có thể dám nghĩ và ra làm, sợ đủ điều. Thì bây giờ chúng ta sẽ làm sao đây để chặn liền cái nỗi sợ này trong một khoảng thời gian rất ngắn mà gần như không cần bất cứ một cái nỗ lực gì hết. Sự hết sợ nó sẽ tới một cách tự nhiên. Ồ yeah, sao mà nó thần kỳ vậy? Nghe ảo tung chảo. Và nói theo cách của những em nhỏ nhỏ là ảo vãi. Nhưng mà yên tâm, cái chữ yên tâm tôi sẽ dùng đi dùng lại rất nhiều trong cái số này. Chắc chắn sẽ làm được. Bước số 1, chúng ta hãy lấy ra một tờ giấy cũng được, hoặc là mở một cái ứng dụng, có thể là Word ở trên máy tính, có thể là Google Docs ở trên điện thoại, có thể là cái Note của iPhone, có thể là Evernote, cái gì cũng được. Thậm chí là mở cái mục tin nhắn ra cũng được. Tôi cần một cái ứng dụng mà các bạn có thể gõ chữ vào đó. Thế thôi. Và bây giờ hãy gõ theo tôi, hãy làm theo tôi, cứ làm thôi, đừng nghi ngại gì hết các bạn. Tại vì đây là bước 1 thôi, qua tới bước 2 bạn sẽ hiểu hết vì sao cần có cái bước 1 này. Hãy cứ làm theo tôi. Kể cả bạn thấy cái bước số 1 này nó tầm thường tới mức nào đi chăng nữa thì hãy cứ làm đi, rồi sẽ hiểu. Cái gì cũng có lý do hết nha. Bây giờ mở đại một cái ứng dụng gì đó ra đi. Ví dụ tôi mở phần mềm Google Docs đi, hoặc là Evernote đi. Tôi sẽ gõ ra những suy nghĩ của mình theo cái công thức. Đầu tiên là tôi sẽ viết cái nguyện vọng của mình. Ví dụ tôi rất muốn mở một quán cà phê nhỏ. Tôi đã chán đi làm công chức lắm rồi. Tôi muốn được tự do thời gian. Tôi muốn kiếm nhiều tiền hơn. Tôi muốn được làm chủ. Đó, cái đoạn đầu tiên á, các bạn nói ra những cái nguyện vọng của mình. Nhớ nha. Và ở đây là cái nguyện vọng của tôi đó. Còn các bạn có thể khác nha. Và nên khác, tại vì ước muốn đâu có copy được. Ha, bạn muốn gì? Bạn viết ra cho nó kỹ. Tới cái đoạn số 2, bạn hãy viết ra những nỗi sợ của bạn. Chỗ này quan trọng nè. Ví dụ, nhỡ mình thua lỗ, mình mắc nợ thì sao? Đó, nỗi sợ thứ 2. Mình sợ mình sẽ mất hết tiền và gia đình mình sẽ chịu khổ. Đó là cái thứ 2, đúng không? Nhiều lắm các bạn. Tiếp theo, mình sợ mình thất bại thì sẽ bị người khác coi thường và không còn tin tưởng mình nữa. Đấy, ở đây tôi sẽ kể ra tầm 3 cái như thế ha. Đây là những suy nghĩ rất thật và tôi cho rằng đây là cái làm các bạn sợ nè. Ha, đó, thì các bạn cứ nói thoải mái. Các bạn nghĩ cái gì các bạn cứ nói thế đó. Hãy làm theo tôi nha, tôi nói rồi, đừng có đoán. Các bạn đoán sai bét hết, chưa có đoán được gì đâu. Tôi nói cái cách này nó bá đạo lắm, đừng có đoán nha. Làm ơn làm tiếp. Bây giờ qua tới cái phần tiếp theo. Đó là điều tích cực. Điều tích cực có nghĩa là những điểm sáng có nguồn gốc từ những nỗi sợ hãi. Và hãy nhớ những điều tích cực này đừng có là những thứ lạc quan tếu, mà nó phải có cái gốc từ những điều tiêu cực, từ những cái điều ở cái đoạn số 2 mà bạn sợ. Lạc quan tếu là sao? Đừng bao giờ viết vô đây cái kiểu nhưng mà mình sẽ không thất bại đâu, mình tin chắc mình không thể thất bại được, làm sao mà thất bại được. Đừng có nói những cái đó, nó có căn cứ gì đâu. Cái đó là xạo, cái đó là lừa dối bản thân. Những điều tích cực mà các bạn sẽ viết ở cái đoạn số 3 phải là những điều có nguồn gốc từ những nỗi sợ. Ví dụ ở trên tôi có ghi á, nếu mình thất bại thì gia đình mình bị ảnh hưởng thì sao? Thì bây giờ trong cái nỗi sợ hãi này mình sẽ có một cái điều gì đó tích cực không? Ví dụ sau khi mà nghĩ tới nghĩ lui, tôi ghi vào đây, không sao, mình sẽ cất 60% số vốn mình có để thủ. Như vậy nếu mình thất bại thì gia đình mình cũng không bị lung lay và chết đói. Trời ơi má, nó hay, đúng không? Đó, một cách này thôi là bắt đầu thấy cũng hơi an tâm hả? Nhưng cũng đừng đoán, chưa tới cái khúc hay nhất đâu. Đây chỉ là tôi gợi ý cho các bạn thôi nha. Ở cái mục điều tích cực này làm ơn nhắc lại lần thứ 1000. Hãy nhớ kỹ, hãy nghĩ về điều tích cực xuất phát từ những nỗi sợ ở trên và đừng lạc quan tếu ha. Ở đây tôi có thể viết thêm một câu nữa. Mình sẽ nghỉ việc nhưng mình vẫn sẽ giữ liên lạc với bạn bè qua mạng xã hội, để nếu sau này có đi làm lại thì mình vẫn giữ được tinh thần của bây giờ. Ví dụ vậy, phải không? Tại vì bây giờ á, thường đó các bạn, mấy cái ông khởi nghiệp á, ổng sẽ sống nó khá khép kín và tự nhiên ổng xa cách đồng nghiệp, xa cách môi trường công sở thời gian, thì làm như là cái máu của nhân viên nó mất luôn rồi, nó không còn giữ được. Nên bây giờ
nếu bản thân tôi á, thì tôi sẽ viết cái câu đó. Tôi phải giữ liên lạc với đồng nghiệp của mình để tôi không có mất đi cái chất hòa đồng hiện tại của một người làm công. Ví dụ vậy, ví dụ tôi đang làm công ha. Đó là câu thứ hai. Và câu cuối cùng, một cái câu về tương lai ha. Mình lo lắng là như vậy, nhưng mình sẽ cố hết sức để những nỗi sợ này không xảy ra. Cố gắng là cái gì thì chưa biết, nhưng riêng cái bài này giải quyết nỗi sợ trước thôi. Vì khi các bạn không run rẩy, không lo lắng thì đầu óc của các bạn mới mở ra để có thể kiếm được cái đường hướng mà kinh doanh. Còn không thì nó rung lắm ha. Đó là 3 phần mà các bạn cần ghi ra rõ ở trên giấy. Hãy ghi ra rõ trên giấy. Tôi không cần các bạn tin, tôi không cần các bạn thấm những gì các bạn vừa ghi. Tôi chỉ cần các bạn làm được cái bước đầu tiên là ghi ra cho tôi. Thế thôi. Bây giờ ghi xong chưa? Ghi xong rồi thì hãy qua cái bước số 2. Đây là một cái bước rất bá đạo. Cái bước sẽ chuyển luôn cái tư duy của các bạn mà không cần nỗ lực. Cái bước sẽ làm cho các bạn tích cực khủng khiếp, tích cực dã man con ngang. Và bạn sẽ cảm thấy mình mạnh mẽ dã man luôn á. Đây nó sẽ tác động vô hệ thần kinh của các bạn. Nếu nói như thế cũng không sai. Nó là cái gì mà nó ghê vậy? Nó ảo vậy? Có chém gió không? Vô ha. Vô. Ở dưới mỗi video của web 5 ngày mà các bạn đang xem á, các bạn chỉ cần bấm vào cái tiêu đề của cái video thì nó sẽ hiện ra một cái bảng thông tin. Trong đó sẽ có một cái danh sách những video hay nhất do chính tôi tuyển chọn. Các bạn đừng bỏ qua những video hay nhất này nha. Rồi ok, chúng ta tới phần số 2 nha, cái phần bá đạo đây. Đầu tiên các bạn vào cho tôi một cái trang web, đó là d.web5ngày.com. Đó là chữ giờ đó, .web5ngày.com nha. Thì các bạn sẽ được đưa tới cái trang này là Notvibes. Thực ra cái trang này nó dài lắm nên các bạn gõ theo cái cú pháp mà tôi chỉ các bạn á, nó sẽ ít bị lỗi chính tả hơn ha. Sau khi mà vào rồi á, các bạn đăng ký thành viên cho tôi nha. Bấm vào nút sign in và hãy chọn các hình thức đăng ký. Nhanh hơn hết là đăng ký bằng Google hoặc là Facebook là xong nha. Rất là dễ thôi. Đừng thắc mắc, cứ làm đi. Sắp tới khúc rất hấp dẫn rồi nha. Khúc này bạn tự đăng ký nha. Quá dễ rồi đó. Rồi ok, sau khi đăng ký xong rồi á, thì các bạn sẽ được chuyển tới cái trang này. Cái trang này là cái gì? Bây giờ nè, mở cái file ra và copy hết nha. Những cái ý nghĩa của bạn đấy. Sau đó paste nó vô đây. Rồi ở dưới đây chọn giùm tôi, kéo xuống chọn Vietnamese. Chọn đại một cái gì đó đi, Nguyên gì đó. Ở đây có 4 cái Vietnamese nè. Nguyên, Huy, My, Vân. Đó, cái nào cũng được. Và chọn voice speed. Các bạn có thể chọn 1 hay là chọn 0.8 cũng được ha. Chọn 1 đi, sau đó chọn convert. Rồi ok. Và như vậy là xong. Sau đó chúng ta hãy download cái file MP3 này về. Bấm vào download. Đấy, và lưu lại. Và nhiệm vụ của các bạn là hãy nghe cái file này từ 2 đến 3 lần mỗi ngày. Sáng nghe lần, trưa nghe lần, tối trước khi ngủ nghe lần. Tại vì nó nhanh lắm, nó có mấy chục giây à. Đây là cái gì? Đây là cái file nó đọc những cái lo ngại, những cái nguyện vọng và những cái hy vọng của bạn về nỗi sợ của bạn. Và nghe cái này mỗi ngày 2-3 lần, tôi chắc chắn 1 hoặc 2 tuần bạn sẽ hết sợ. Tại vì sao mà nó thần diệu như vậy? Bây giờ tôi sẽ giải thích cho các bạn nghe. Hãy nghe file âm thanh vừa tải về, nghe 3 lần mỗi ngày, chắc chắn bạn sẽ hết mọi nỗi sợ hãi. Bây giờ là lúc tôi sẽ... Rồi bây giờ sẽ tới cái phần giải thích các bạn ha. Giải thích cái nguyên lý của cái phương pháp mà tôi đang chỉ các bạn á. Thiệt ra nó là câu chuyện của niềm tin thôi các bạn. Rất là dễ hiểu. Bây giờ nè, một cái vấn đề gì đó bạn nghe nhiều thì tự nhiên bạn sẽ nhớ. Ngày nào bạn cũng nghe, tự nhiên một lúc nào đó bạn nhớ. Mà một lúc nào đó là gì? Nhanh lắm. 2-3 ngày là bạn bắt đầu nhớ mang máng về nó rồi. 4-5 ngày là bạn nhớ luôn rồi nha. Sáng nghe, trưa nghe, chiều nghe không nhớ mới lạ. Đấy. Và nhớ nhiều á thì bắt đầu nó có một cái thứ mới xuất hiện, đó là tin. Đấy. Và tin nhiều á thì nó sẽ xuất ra một cái, đó là hành động. Và bạn không còn sợ hãi nữa. Đó là niềm tin đó. Sức mạnh của niềm tin. Niềm tin tạo nên một cái sức mạnh khủng khiếp. Có niềm tin á, người ta thậm chí sẵn sàng chết cho lý tưởng của mình. Chứ đừng nói là mấy cái nỗi sợ hãi thất bại tép riêu này. Nhớ nha, có niềm tin người ta thậm chí không sợ chết, không sợ hy sinh. Vậy nên tôi nói các bạn nghe, chỉ với những cái bước đơn giản là bật cái file này và nghe mỗi lần 2 hoặc là 3 lần thôi, và nghe liên tục 1-2 tuần á, nghe một cách chăm chú á, thì cơ thể và tư duy của bạn sẽ chuyển hóa. Đó là điều chắc chắn. Bạn chắc chắn sẽ mạnh mẽ lên và không còn sợ hãi nữa.
Bạn mạnh mẽ lúc nào cũng không biết á, không ý thức được á. Và thiệt đó, tôi làm rồi, tôi trải qua hết rồi. Nhớ nha, niềm tin có sức mạnh khủng khiếp. Và bài tập này giúp các bạn xây dựng một cái niềm tin vững vàng trong cuộc sống của mình. Ok, giờ ta qua tới phần tiếp theo nha. Ta tạm tổng kết sương nhen. Bước 1, bạn viết ra suy nghĩ của mình. Suy nghĩ này phải có đủ 3 ý. Ý 1 là nguyện vọng của bạn. Ý 2 là nỗi sợ hãi. Ý 3 là viết ra điều tích cực. Ai quên thì coi lại bước 1 nha. Bước 2, bạn lấy những thứ vừa viết xong và cho vào d.web5ngày.com. Sau đó lụm về một file âm thanh. Hãy nghe file này mỗi ngày 3 lần. Đầu tiên là nghe để nhớ, sau đó là niềm tin, sau đó... Mến chào các bạn, đây là phần tiếp theo. Trước khi chúng ta qua ví dụ số 2 thì chúng ta sẽ cần giải quyết vài thứ lấn cấn ở đây nha. Có 2 thứ lấn cấn mà tôi nghĩ là sẽ xuất hiện trong đầu của các bạn. Đầu tiên là các bạn sẽ nghĩ là tại sao không thu âm luôn cho nó khỏe, mà bày đặt viết ra rồi bày đặt đưa cho máy nó đọc rồi phải nghe đi nghe lại nhiều lần. Thì bây giờ cái này cũng dễ giải thích mà, đúng không? Thứ nhất là nếu giọng bạn dở thì bạn nghe cái giọng của bạn là bạn đau mút liền à, là xuống tinh thần liền à, đúng không? Đâu phải ai cũng có giọng nói hay đâu. Và không lẽ bây giờ làm cái việc này mà lại phải luyện giọng trước thì thôi trời ơi quá trời bước, bỏ luôn nghỉ cho rồi ha. Và cái thứ hai là giả sử bạn đang ở nơi làm việc, không lẽ giờ bạn xin đi toilet ra để thu âm, cũng kỳ, đúng không? Thành ra mình gõ ra nó dễ nhất. Và bây giờ giả sử mỗi ngày bạn muốn update, bạn muốn tăng thêm cái nội dung của những cái lời bạn viết để cái niềm tin của các bạn được phát triển hơn, thì không lẽ ngày nào bạn cũng đọc lại, rồi một lúc nào nó dài quá rồi bạn đọc sao, đúng không? Nên thành ra tôi vẫn nghĩ là cho máy nó đọc. Và đặc biệt là cái công nghệ trong cái video này tôi hướng dẫn á, nó đọc đã quá có tính người rồi. Thậm chí là nghe riết quen thì chúng ta không cảm nhận được cái tính robot của nó. Người ta đã phát triển công nghệ tới một cái mức quá đã như vậy rồi. Thành ra là mình nghe mình cũng thích lắm. Chứ mà mình cực chi dữ vậy, phải thu âm rồi phải này nọ rồi phải tự đọc, đúng không? Đó là cái thứ nhất nha. Còn cái lấn cấn thứ hai á là cái bài này giải pháp thành công đâu. Ủa, ông nói là bây giờ tôi phải viết ra rồi tôi cho máy nó đọc tôi nghe mỗi ngày, nhưng mà đây chỉ là mới là cái râu ria thôi mà, nó đâu có giải pháp thành công gì cho tôi đâu. Ông vẫn chưa nói là làm sao để tôi kinh doanh thành công khi tôi nghỉ việc. Mấy ông nào mà hỏi câu này là mấy ông xem bài này ẩu lắm nè. Và cái tố chất thành công là không có đâu nha. Xem lại cái tiêu đề của bài này là cách vượt qua nỗi sợ. Đây là cái bước khởi đầu. Đơn giản là vì bạn sợ, bạn không dám làm gì hết. Nên bây giờ tôi giải quyết cho bạn cái nỗi sợ trước đó. Bạn hết sợ rồi bạn mới tỉnh táo, bạn làm chuyện khác được, đúng không? Đừng có lạc đề nha. Cái bài này là để giải quyết nỗi sợ. Còn khi mà giải quyết nỗi sợ rồi, bạn sẽ có sự tỉnh táo. Lúc đó bạn mới đưa ra được những cái quyết định đúng. Và về cái giải pháp thì tôi cũng khuyến mãi cho các bạn luôn, là tôi có giảng rồi. Các bạn có thể kiếm cái bài đó là cách ra quyết định trong chuyện hệ trọng. Các bạn gõ đi, sẽ ra cái kênh của tôi thôi, không chạy đi đâu hết nha. Rồi ok, đó là 2 cái điều lấn cấn mà tôi đoán là các bạn sẽ có. Bây giờ thì qua ví dụ số 2 ha. Qua ví dụ số 2 đi, dành cho những bạn thích em nào đó hay là anh nào đó mà mãi không dám thốt lời, không dám ngỏ lời. Vô. Ok, đây là cái ví dụ thứ 2 của cái việc áp dụng công thức 2 bước để cân hết tất cả các loại nỗi sợ hãi. Đấy, và tôi hy vọng là các bạn sẽ thích cái ví dụ đầu tiên. Và các bạn thấy hiệu quả không? Hiệu quả. Tôi không cần các bạn trả lời luôn á, tại vì tôi thấy nó hiệu quả. Nó quá hiệu quả với tôi. Cuộc đời của tôi thay đổi quá nhiều chỉ bằng một cách đơn giản như thế. Nó đơn giản thiệt các bạn. Nó không có màu mè hoa lá hẹ gì hết. Nó quá đơn giản. Thành ra không có cái việc gì mà không làm hết ha. Bây giờ sẽ qua cái ví dụ thứ 2 để các bạn bổ sung thêm nhiều cái chiêu thức để vượt qua một cái nỗi sợ khác dành cho mấy bé muốn đi cua trai hoặc là cua gái. Thì bây giờ bước 1 là gì? Bước 1 vẫn là viết suy nghĩ ra theo 3 cái khung gợi ý của tôi ha. Cái đoạn đầu tiên là gì? Là nói lên nguyện vọng. Đoạn thứ 2 là gì? Nói lên nỗi sợ. Và đoạn thứ 3 là nói lên những điều tích cực. Thế thôi, trời ơi dễ ha. Bây giờ giả sử nói lên nguyện vọng là gì? Ví dụ nha, bạn là một chàng trai và bạn thích một cô em học thể dục chung ở lớp bên cạnh. Tại vì lên trường đại học á, các bạn thường á là các khoa khác nhau vẫn có thể học chung một lớp thể dục ha. Thì cái này là ví dụ thôi mà, đúng không? Nghiêm trọng làm gì? Đó, bây giờ nói ra nguyện vọng. Ghi ra, tôi thích em nở quá. Ví dụ vậy. Tôi muốn mời em đi uống nước. Tôi muốn nhắn tin cho em mà tôi sợ quá. Lỡ mà em từ chối thì tôi đổi quần. Đó. Nghĩ sao viết vậy? Vì cái file này mình đọc chứ có ai đọc đâu, đúng không? Có ai đâu mà ngại, có ai đâu nhục. Mình viết cho chính mình mà mình cứ thành thật. Cuộc đời này tôi nói thiệt, bạn cứ giả dối với ai cũng được, nhưng bản thân bạn không được lừa dối. Đó là sự thật nha.
Rồi, bây giờ nè, nói ra nỗi sợ. Nỗi sợ là gì? Nỗi sợ thực ra nó đã có ở trên cái đoạn trên rồi đó, nhưng mà thôi vẫn viết lại ha. Nỗi sợ đầu tiên là lỡ em từ chối thì tôi đội quần, tôi quê độ, em sẽ có khoảng cách với tôi. Đấy, tôi nghĩ đây là một cái nỗi sợ có thật ha. Và thường thường nỗi sợ thì các bạn hay gọi tên nó đúng lắm. Tại vì nó chiếm tâm trí của các bạn mà. Bạn phải cảm nhận nỗi sợ rất rõ, bạn mới không dám làm một cái điều gì đó. Rõ ràng đúng không? Thường là trong cái này sợ nhục thôi. Lỡ cua em đó mà em từ chối thiệt nhục. Đó là nỗi sợ chính á. Ha, cứ nói ra, cứ thành thật với bản thân mình đi nha. Bây giờ nè, sẽ nói lên một cái điều tích cực. Và lại lặp lại một lần nữa, điều tích cực không được là một cái điều tích cực xàm xí, không được là một cái điều tích cực lạc quan tếu, kiểu như không, mình rất tự tin, em chắc chắn sẽ không từ chối mình. Cái này là thẩm du tinh thần. Tôi nói tích cực là tốt, nhưng mà tích cực mà vô căn cứ nó trở thành một cái dạng mà thần kinh ha. Vui vì không có một cái điều gì hết, vui vì cố tỏ ra vui, thì cái đó là sẽ dễ buồn á, thiệt. Thì bây giờ nè, giả sử trong tình huống này mình suy nghĩ thử coi mình có thể nói cái gì, mình có thể thành thật cái gì, viết cái gì với chính mình. Bạn thì tôi nghĩ là bạn nên viết khác, viết cho đúng con người của các bạn. Còn thí dụ như tôi thì tôi sẽ viết cùng lắm thì bị từ chối thôi nha. Nhớ là cái thứ mình viết nó phải dính tới những điều mình lo sợ nha. Cùng lắm thì bị từ chối thôi, bị quê một chút, bị có khoảng cách một chút, nhưng vẫn tốt hơn là để trong lòng. Bí bách gần chết, phải nói ra thôi mày ạ. Đó, mày chính là chính mình, phải nói ra thôi mày ạ. Đó, thế thôi. Có thể cái câu này nó không phê với các bạn nhưng nó phê với tôi, thì tôi cứ viết ra thôi. Tôi nghĩ sao tôi viết vậy nha. Bạn cũng thế thôi, bạn nghĩ sao bạn viết vậy. Đấy, thì bây giờ đã có 3 cái rồi ha. Còn một cái câu khích lệ của cái phần 3 phải ghi chứ. Câu đó là gì? Nhưng mình sẽ cố gắng chân thành hết mức để chinh phục được em nở. Đấy, xong bước 1. Bây giờ bước 2, lấy cái đoạn text này bỏ vô phần mềm và cho nó nói. Đừng có gấp, đừng có vội, chiếm lấy mục tiêu. Hãy đợi 1 tuần hay là 10 ngày đi. Mỗi ngày nghe cái file này 1 tới 2 lần. Tư duy của các bạn sẽ phát triển. Bạn nghe mỗi ngày, ví dụ buổi sáng, buổi trưa, buổi tối. Trong giấc ngủ của các bạn đó, những thứ này nó được lặp đi lặp lại, nó sẽ ghim vào tiềm thức. Nó sẽ xây dựng nên một cái tư duy. Và nó làm cho bạn thực sự tin những điều tích cực mà các bạn nói ở cái đoạn số 3. Và khoảng vài ngày thôi, bạn sẽ có một sức mạnh thực sự từ bên trong. Một sức mạnh của tư duy. Và bạn sẽ bớt sợ hơn, ít nhất là 70%. Đó là cái mà tôi đã trải qua. Còn sợ không? Vẫn còn sợ. Nhưng cái sự không sợ nó lớn hơn sự sợ. Và nhiều khả năng bạn sẽ thành công. Nhiều khả năng bạn sẽ biết mình phải làm cái gì. Bạn sẽ tỉnh táo. Bạn sẽ chân thành hết mức có thể. Và trái tim nó tới trái tim theo kiểu như thế nha. Đây là ví dụ thứ 2. Bây giờ qua cái ví dụ dữ dội nè. Ví dụ muôn thuở sợ ma. Hello các bạn, đây là ví dụ số 3. Giải quyết một cái nỗi sợ thiên cổ. Đó là nỗi sợ ma. Thiệt ra khi mà đã xem hết 2 ví dụ đầu tiên và ví dụ thứ 2 á, thì tôi nghĩ là các bạn cũng đã ý thức được thiệt sự nỗi sợ ma này á, nếu bạn thực sự muốn giải quyết nó thì bạn giải quyết nó rất nhanh. Đó là điều chắc chắn, giải quyết nó rất nhanh ha. Thì bây giờ lỡ hứa rồi, thiệt sự á, khi mà tôi làm tới cái ví dụ thứ 2 á, tôi muốn ngưng lắm. Tôi muốn để các bạn tự làm. Tại vì bây giờ thiệt luôn á, này quá dễ. Nhưng mà thôi, lỡ hứa rồi mình nuốt lời kỳ quá ha. Nên là bây giờ mình nhào vô luôn, mình làm coi. Đầu tiên là cái bản viết để hết sợ ma. Nguyện vọng là gì? Nguyện vọng là tôi muốn mình không còn sợ ma nữa. Mình nghĩ sao mình viết vậy thôi ha. Tôi muốn mình không còn sợ ma nữa. Tôi muốn được đi ngủ mà không phải suy nghĩ quá nhiều về tiếng cọt két ở đằng sau vườn. Đó, nguyện vọng á. Rồi ok, tới cái phần thứ 2. Là phần gì các bạn? Là phần nỗi sợ. Tôi sợ ma. Tôi sợ lỡ đang ngủ mà con ma nó vô nó bóp cổ tôi thì tôi chạy ở đâu bây giờ? Sợ vậy được rồi. Thực ra đó là nỗi sợ chính á. Bây giờ sẽ tới cái phần mà tích cực, phần động viên ha. Bây giờ bạn cứ nghĩ ra bất cứ một cái điều gì đó tốt đẹp để giải thích. Thì với bản thân tôi á, tôi sẽ giải quyết nó tận gốc bằng một cái suy nghĩ rất thật. Đó là gì? Đó là tôi tin vào tâm linh và tôi cũng tin vào nhân quả. Tôi nghĩ mình đã sống tốt và đã sống rất thiện lành, nên tôi cho rằng người ở thế giới bên kia không có bất cứ một cái động cơ nào để làm hại tôi cả. Nên
trong thâm tâm và lý trí tôi biết tôi không có gì phải sợ. Đấy, đó là cách mà tôi nói ha. Đương nhiên bạn có thể nói khác. Tôi làm sao nói lên suy nghĩ của các bạn giùm được, đúng không? Mỗi người từ nhỏ tới lớn nó qua những cái trải nghiệm, những cái nhân sinh quan, những cái suy nghĩ nó khác nhau, làm sao mà giống nhau 100% được. Nên thôi, đó là cái mà tôi nói với cuộc đời của tôi. Còn bạn, tôi tin là bạn sẽ có một cái hướng khác. Chỉ cần bạn thực sự muốn và viết ra 3 cái thành phần này trên một cái tờ giấy. Và tôi cho rằng cái việc này làm cùng lắm là 5-10 phút là xong thôi. Vì nói ra cái suy nghĩ của mình không cần hoa mỹ, nó rất là dễ. Chỉ cần một chút thành thật với bản thân mình thôi là mọi nỗi sợ có thể giải quyết ha. Rồi ok, lưu cái này lại và đem cho máy nó đọc, ngày nào cũng nghe. Cái ý số 3 đó là tôi chỉ làm điều tốt và tôi tin vào luật nhân quả, là cái nó sẽ ghim vào đầu của tôi và nó đã theo tôi rất lâu cho tới thời điểm này. Và bây giờ tôi nói thiệt, tôi không sợ ma. Tôi nói thẳng với các bạn, nếu mà giả sử có một cái gì đó mà nó đột nhiên á, nó xuất hiện trước mặt tôi thì tôi sẽ có sự giật mình và tôi sẽ có nỗi sợ. Nhưng chắc chắn với các bạn là tôi sẽ trấn tĩnh lại, vì cái niềm tin vào nhân quả nó đã ghim trong não tôi, nó sâu lắm rồi, không rút ra được đâu, và sẽ không có nỗi sợ gì hết. Tôi chắc chắn chuyện đó. Về bản chất vấn đề là tôi sẽ không còn sợ ma nữa, và tôi đã không còn sợ ma lâu rồi. Tôi nói thiệt ha. Và như vậy là 3 cái ví dụ, 3 cái bài thực hành để giải quyết rất nhiều vấn đề, rất nhiều nỗi sợ trong cuộc sống đã được tôi nói tới các bạn. Sẵn tiện tôi có một cái ví dụ đột xuất mà tôi vừa nghĩ ra, và tôi nghĩ cái việc này cũng phổ biến trong cuộc sống. Thôi coi như tôi tặng thêm cho các bạn. Đó là nỗi sợ của những người có những triệu chứng của bệnh tật nhưng không dám đi khám. Thì bây giờ tôi cũng mong các bạn hãy ráng làm theo cái cách mà tôi chỉ trong cái bài này. Đầu tiên là hãy nói lên cái nguyện vọng của các bạn. Thứ hai là hãy nói lên tất cả những nỗi sợ. Và thứ ba là hãy nói những điều tích cực, những điều lạc quan có nguồn gốc từ nỗi sợ đó. Và một trong những điều lạc quan mà tôi muốn các bạn nhớ, và các bạn hãy ráng ghi vào cái tờ giấy của các bạn á, cái note của các bạn á, nếu các bạn đang có ý định và đang có những nỗi sợ về bệnh tật, thì hãy ghi câu này: một ngày mà tôi trì hoãn việc đi khám thì bệnh của tôi nó sẽ nặng hơn 1 phần. Tôi không thể nào trì hoãn được nữa, tôi phải đi khám. Rồi ok, thế thôi. Tin vào câu này hay không là chuyện từ từ đi. Hãy làm một cái file âm thanh và hãy nghe đi. Nghe và chú tâm nghe mỗi ngày, chừng tuần 2 tuần thôi. Tư duy của các bạn sẽ khác và bạn sẽ có thôi thúc hành động. Và hành động thực sự bên trong của các bạn, đó là hành động mạnh nhất. Một cái năng lượng nó xách đích các bạn và nó đẩy các bạn phải làm những điều mà các bạn cảm thấy đúng đắn. Đó là sức mạnh của sự can đảm, của nỗi sợ. Rồi tôi chúc các bạn sau cái bài này thì nỗi sợ bất cứ hình thức nào, lớn nhỏ, tâm linh hay thực tiễn, về thành công hay là về sức khỏe, về mọi thứ, thì các bạn sẽ không còn sợ nữa nha. Đừng sợ nữa. Cảm ơn các bạn rất nhiều. Xin chào và hẹn gặp lại các bạn trong tuần sau các bạn ha.